khách. Con này năm trước mình bán với ảnh rồi anh chạy được mấy cuốc, bây giờ anh làm máy lại. Đó. Chạy dưới ghe Cầu Đôi, nằm chắc trên mấy đực chạy mấy đèn ghe Cầu Đôi bên Chí Cực. Gấp máy xong rồi đỡ cho nên con ra 25 gấp rồi bắt luôn. Còn cái nắp đỡ đi sấy về gấp. Hồi nãy còn kêu nó có kêu thế đây. Trên cái màu xanh bá cháy thì chứ.